Chào mọi người, đến với bài giải thích hôm nay. Chà, hãy chuẩn bị tinh thần nhé, vì chúng ta sắp khám phá một sự thật vật lý. Nói thế nào nhỉ? Có thể làm đảo lộn hoàn toàn cách chúng ta nhìn nhận thế giới đấy. Có bao giờ chúng ta tự hỏi, vũ trụ bao la ngoài kia, từ những dải ngân hà khổng lồ đến khoảng không đen đặc, liệu nó có một độ phân giải cố định không? Kiểu như khi phóng to một màn hình máy tính ý, đến một lúc nào đó nó không thể chia nhỏ được nữa. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách hằng số Planck, một con số tuy siêu nhỏ nhưng lại đang nắm giữ chiếc chìa khóa vạn năng giải mã toàn bộ cấu trúc của thực tại. Được rồi, hãy cùng đi sâu vào vấn đề này nhé. Khi mình quanh, chạm tay vào mặt bàn hay cảm nhận gió thổi, mọi thứ mang lại cảm giác thật liên mạch, rắn chắc, đúng không? Thực tại cứ như một dòng chảy liên tục, không gian và thời gian trôi đi hết sức mượt mà. Nhưng khoan đã, lỡ như tất cả sự rắn chắc đó chỉ là một cú lừa thì sao? Thật ra, việc đinh ninh thế giới vật lý là một khối liền mạch là một cú lừa ngoạn mục đã qua mặt nhân loại suốt bao thế kỷ qua. Để thực sự hiểu được bản chất của không gian và thời gian, chúng ta buộc phải ném cái gọi là trực giác thông thường ra ngoài cửa sổ. Thử hình dung về một bức ảnh kỹ thuật số siêu nét xem sao. Nhìn từ xa thì... một kiệt tác, màu sắc hòa quyện hoàn hảo. Nhưng thử phóng to xem, phóng to mãi, bùm. Bức tranh mượt mà ấy vỡ vụn thành vô số những ô vuông li ti. Đó chính là những điểm ảnh hay pixel. Tin được không? Vũ trụ của chúng ta cũng vận hành y hệt như thế. Có những mảnh vỡ cơ bản, những khối Lego nền tảng không thể cắt nhỏ thêm nữa tạo nên mọi thứ. Và giống như việc không bao giờ có chuyện tồn tại một nửa pixel trên màn hình, vũ trụ cũng lắc đầu từ chối bất cứ thứ gì nhỏ hơn những pixel nền tảng này, hoàn toàn không có ngoại lệ. Chính điều này dẫn tới cái gọi là ảo giác vĩ mô, tức là cái dòng chảy êm ru của cuộc sống hay bề mặt nhận thiến của chiếc điện thoại chúng ta đang cầm, bản chất chỉ là một ảo ảnh của thị giác. Bức tranh hoàn mỹ của vật lý, của điển mà con người từng tôn thờ, thật ra chỉ là bề nổi. Khi không thể nhìn đủ sâu vào tận cùng của vật chất, não bộ chúng ta tự động làm mình, tự che lấp đi để mọi thứ trở nên dễ hiểu. Chứ đằng sau tấm rèm nhung lộng lẫy đó, cấu trúc thực sự của vũ trụ là chắp vá, giật cục và hoàn toàn rời rạc. Và điều này minh họa một cách tuyệt vời cho sự khác biệt cốt lõi giữa hai thế giới khoa học. Thử tưởng tượng, vật lý cổ điển giống như con dốc trơn tru bên trái kia. Thả một quả bóng xuống, nó lăn veo một cái, êm ru, đi qua mọi điểm và có thể đạt bất kỳ vận tốc nào. Nhưng nhìn sang bên phải mà xem, vật lý lượng tử lại là một chiếc cầu thang. Lúc này quả bóng hết lăn mực được rồi, nó bắt buộc phải nảy từ bậc này sang bậc khác. Không bao giờ và tuyệt đối không bao giờ có chuyện nó lơ lửng ở khoảng không giữa hai bậc thang cả. Chuyển động giờ đây là những cú nhảy giật cục, dứt khoát. Vậy những bậc cầu thang đó là gì? Đó chính là lượng tử hay quanta. Hiểu một cách nôm na, đây là những gói năng lượng tí hon, những đơn vị chốt chặn cuối cùng không thể nào bị băm nhỏ ra được nữa. Khi quả bóng, đại diện cho các hạt trong thế giới nguyên tử, nằm trên cầu thang này, nó chỉ được phép ở những mức năng lượng chỉ định. Năng lượng không phải là dòng nước chảy ào ào, mà thực chất là những viên gạch xếp chồng lên nhau. Rõ ràng, thế giới vi mô chơi theo một luật lệ hoàn toàn khác, đập tan mọi định kiến cơ học truyền thống mà chúng ta từng xây dựng. Hãy cùng đi tiếp và xem mọi thứ được xây dựng thế nào nhé. Tua lại một chút, trước năm 1900, giới khoa học lúc đó tự tin lắm. Đinh ninh vũ trụ là một cỗ máy đồng hồ trơn tru hoàn hảo. Nhưng rồi một cú sốc đã đến vào năm 1900. Nhà vật lý học thiên tài Max Planck khi đó đang nghiên cứu bức xạ vật đen, cứ hiểu đơn giản là năng lượng phát ra từ các vật thể nóng. Ban đầu chỉ định giải một bài toán nhiệt độ tưởng như đơn giản thôi, ai ngờ ông lại đã tung cánh cửa bước thẳng vào kỷ nguyên lưỡng tử. Ông phát hiện ra một sự thật động trời, năng lượng không chảy ra xúi xả như vòi nước mà nó bắn ra thành từng luồng đứt đoạn. Khám phá này có thể tóm gọi lại bằng một câu làm chấn động toàn bộ nền môn khoa học bấy giờ. Năng lượng không tăng hay giảm liên tục, mà chỉ qua những bước nhảy cụ thể. Trời ạ, thử tưởng tượng các học giả hàng đầu lúc đó sốc đến mức nào. Cảm giác y hệt như việc vô tình phát hiện ra một cái lỗi to đùng trong ma trận của vũ trụ vậy. Hóa ra, thực tại không hề trôi chảy êm đềm như ta tưởng, mà ở tận cùng gốc rễ, nó vận hành kiểu giật cục, ngắt quãng ở mức độ vi mô nhất của sự tồn tại. Bây giờ, điều thực sự thú vị về hình ảnh này là con số đang hiện ra trước mắt chúng ta, 6,626 nhân 10 lũy thừa âm 34 joule giây. Chào mừng đến với hằng số Planck lân danh. Thử tưởng tượng viết một dãy số 0 dài dằng dặc trước con số này xem. Nó siêu nhỏ, nhỏ đến mức não bộ con người bó tay không thể nào hình dung nổi. Nhưng đừng để sự khiêm tốn ấy đánh lừa. Đây chính là độ phân giải tối thượng của vũ trụ đấy. Nó chốt hạ kích thước nhỏ nhất cho những bước nhảy năng lượng kia. Nó là lằn ranh tuyệt đối, vạch rõ giới hạn giữa thế giới mượt mà ta thấy hàng ngày và thế giới lượng tử rơi rạc kỳ dị ẩn dấu bên dưới. Và hệ quả của vụ này mới gọi là điên rồ.
Hằng số Planck không chỉ giới hạn ở việc đo lường mấy thứ như năng lượng hay nhiệt độ đâu. Nó bao trùm tất cả, tạo ra một vũ trụ phanh mảnh. Ánh sáng rực rỡ chiếu rọi xung quanh, không hề mượt mà, nó là một cơn mưa các hạt photon rơi rạc. Không gian bao la, nếu cứ chia nhỏ mãi, nó sẽ chạm đáy ở chiều dài Planck, không thể ngắn hơn được nữa. Kể cả thời gian, khái niệm thiêng liêng tựa như là dòng sông trôi bất tận, rốt cuộc cũng bị pixel hóa thành những khoảnh khắc Planck đứt đoạn. Mọi thứ trong vũ trụ này, không một ngoại lệ, đều được ghép lại từ những viên gạch siêu nhỏ không thể chẻ đôi ấy. Vậy điểm mấu chốt ở đây là cái sự gián đoạn lượng tử này hoàn toàn không phải là một khiếm khuyết hay vũ trụ bị lỗi đâu, mà nó chính là nền tảng cốt lõi. Nghĩ mà xem, nếu không có những bước nhảy ngắt quãng này, nếu mọi thứ cứ mượt mà tuôn chảy vô hạn, kết cấu vật chất sẽ tan tành mây khói ngay tắp lự. Các nguyên tử sẽ sụp đổ vào trong và toàn bộ vũ trụ bao la này sẽ bốc hơi chỉ trong chớp mắt. Nên cái thứ mà chúng ta chê là ảo ảnh, là gián đoạn ấy, thực chất lại là chất keo siêu dính giữ cho vạn vật tồn tại mà không bị xé toạc ra thành cõi hư vô đấy. Điều này đẩy chúng ta đến một câu hỏi, phải nói là làm điên đầu cả những bộ óc thiên tài nhất. Chuyện gì sẽ thực sự xảy ra nếu chúng ta vượt qua giới hạn của hằng số Planck? Nếu cô ép góc nhìn vào một thứ nhỏ hơn cả chiều dài Planck hay một khoảnh khắc ngắn hơn thời gian Planck, thì bức tranh sẽ trông như thế nào? Các định luật vật lý sập nguồn hoàn toàn chăng? Hay đằng sau cái ranh giới tối hậu ấy là một thế giới hoàn toàn xa lạ đang lặng lẽ chờ đợi? Bức tường ranh giới của tri thức nhân loại hiện đang dừng lại đúng ở con số này. Nhưng biết đâu, đây lại chính là cánh cửa duy nhất mở ra bí mật vĩ đại nhất của sự tồn tại. Thật sự rất đáng để suy mật. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.